Do you know what? I used to be a pop star. I grew up in Cam Ranh, like most families after the American War. We were very poor. Many nights I went to sleep hungry and dreamed about tofu. We couldn't afford a piano, so my father threw the keys on a cardboard box and taught me to play. Ngón trỏ con bấm vào nút đồ, ngón tiếp theo bấm vào nút rê, ngón tiếp theo nữa bấm vào nút mi. Tay mình bấm vào nút nào thì miệng mình hát lên nút đó. Do mi son son do son mi, re fa son re fa re mi, do mi son son do son fa la re la fa son. In school, they taught us boring songs like Last Night I Dreamed of Uncle Ho Chi Minh. I was practicing it at home. Đêm qua em mơ gặp bác Hồ, râu bạc dài tóc bạc bạc phơ, em âu yếm hôn lên má bác, vui bên bác là em múa hát. Suddenly my father sang too. Đêm qua em mơ gặp bác Hồ, răng bác dài, mắt bác thì to, ôi chết khiếp khi trông thấy bác. I was so scared to hear my father sing those lyrics. The police could arrest you for doing things like that. But no one told my father what to do. He made fun of Ho Chi Minh. He wore bell-bottom pants, even when they were banned for being too American. When the police saw my father on the street, they cut off his jeans with a pair of scissors and put him in jail. It's called re-education camp. Cô ấy không cần vào trong đó ngồi, chỉ có các người, những người nghĩ ra trại phục hồi nhân phẩm mới cần vào trong đó ngồi.
Cô ấy không cần vào trong đó ngồi, chỉ có các người, những người nghĩ ra trại phục hồi nhân phẩm mới cần vào trong đó ngồi. My father was gone for a year, and after he got out of jail, he was different. No more bell bottoms, no more making fun of Ho Chi Minh. And my mother always told me what to wear when I went out. I did what I was told. I finished high school and moved to Saigon. I performed 7 different gigs a night. I earned enough money to release my first album, and it had a hit song. My first hit played non-stop for months in cafes and bars and TV and radio. I helped my parents and my brother build their houses with the money I made. When I wrote a song about how much I loved Vietnam, it won Song of the Year. Vietnam is a one-party state that doesn't allow any political opposition. The media is controlled by the government. There is no freedom of expression. But my career was hard. I was invited to perform at government ceremonies. Fans sent me gifts all the time. One even sent me a cell phone covered in diamonds. On talk shows, I gave women advice on how to stay young and beautiful. Các bạn có biết bí quyết để giữ gìn sắc đẹp và sự trẻ trung của Mai Khôi là gì không? Là phải yêu thật là nhiều. Life was easy. Life was good. All I had to worry about was who I was going to love tonight. Thế nên câu hoa thật là dễ thương. One day when I was rehearsing in front of 5 censors from the Ministry of Culture, one stood up and shouted at me, "Ngưng! Ngưng ngay lập tức! Ai cho phép cô mặc bộ đồ này lên sân khấu? Thay đồ ngay! Nếu không tôi sẽ cấm cô biểu diễn suốt đời và tôi có đủ quyền để làm chuyện đó. Cô có tin không?" Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Xin ông cho chúng tôi được đưa tiền cho ông, để ông cho chúng tôi được làm việc. Xin ông
cho chúng tôi được dối lừa theo ông, để ông cho chúng tôi được ngu ngốc như ông. Xin ông cho chúng tôi được hát, cho chúng tôi được bày tranh ra ngắm, cho chúng tôi được yêu, cho chúng tôi được cúi lùn. Xin ông sự dã man tàn ác. Xin ông cho chúng tôi được phát hành sách, cho chúng tôi được đi lại tự do, cho chúng tôi được bảo vệ tổ quốc. Xin ông cho chúng tôi được chia sẻ thông tin, cho chúng tôi được làm từ thiện, cho chúng tôi được quyền như trong hiến pháp, quyền như trong hiến pháp, được quyền như trong hiến pháp. Xin ông cho chúng tôi được phát hành sách, cho chúng tôi được đi lại tự do, cho chúng tôi được bảo vệ tổ quốc. Xin ông cho chúng tôi được chia sẻ thông tin, cho chúng tôi được làm từ thiện, cho chúng tôi được quyền như trong hiến pháp, quyền như trong hiến pháp, được quyền như trong hiến pháp, được quyền như trong hiến pháp, được quyền như trong hiến pháp. Not long after that, a journalist was interviewing me. I confided that I felt exhausted by the censorship. He told me a secret. Anh rất hiểu em, bởi vì những bài thơ của anh cũng bị kiểm duyệt. Các tập thơ của anh đâu có được xuất bản, và anh trở thành một nhà thơ phản động. His poems changed the way I saw the world. I wondered, how could I make a difference? We became friends, and one day, when we were drinking coffee in an old French villa, he said to me, "My Khoi, anh có cái ý này hay lắm nè. Em rất thích hợp để làm tự ứng cử đại biểu quốc hội." I couldn't believe it. I had no idea that I could nominate myself for the National Assembly. But the law states that citizens over 18 without any criminal record or mental health issues can nominate themselves for the National Assembly elections. Maybe I could get into Congress and become a voice for change. Maybe. On the 9th of March 2016, I nominated myself. My nomination sparked a huge debate.
Journalists were lining up. A reporter from the New York Times flew to Saigon to interview me. It became an international news story. No celebrity had ever nominated themselves for the National Assembly election. People didn't know about their right to participate in politics. Now they were asking questions. But the government was not happy about this. They tried to make me stop, insulted me, dismissed me. The secretary of the National Assembly went on talk show and said, nếu chỉ biết hát thôi thì vào quốc hội rất khó. I was ready for a fight. And so were they. 2 weeks after my nomination, the police raided one of my concerts. And when the news appeared in the papers the next day, people became afraid of attending my concerts. And all of my shows were canceled. Some of my friends started to feel uncomfortable around me. My best friend and I had worked with her for a long time. I helped to produce her first album. I wrote her hit song. She told our friends that they should stay away from me. Từng là bạn thân của tôi, giờ là an ninh của tôi. Người bán thông tin của tôi, rủ rê bạn bè xa lìa tôi. Từng là rất thân của nhau, từng chia cho nhau yêu thương, từng sáng cho nhau niềm đau êm bộn bề trong từng câu hát. Cho rằng tôi u mê hoang đường và cho rằng tôi là mối nguy hại cho những ai còn đang gần tôi. Tránh xa tôi ra người nói, tránh xa tôi ra nếu không muốn thân tàn mà. Em thích làm chú cừu nhỏ, ngoan ngoan ngoãn ngoan ngoan ngoan, chưa bao giờ muốn phản kháng khi chứng kiến chuyện trái ngang. Chưa bao giờ em tự hỏi mình đang đúng hay đang sai. Sau những lần bạn bè ái ngại, em cũng chẳng còn thiết chi ai. Vì cuộc đời không còn quá dài, sao em cứ giả vờ đóng kịch mãi? Sao em cứ hoài lại nhải? Sao em cứ giả vờ đóng kịch mãi? Don't tell me how to live my life. Don't tell me what is wrong or right. Don't tell me anything. You better stop giving me advice. Đừng bao giờ khuyên tôi phải sống cuộc đời như em. Đừng bao giờ bắt tôi phải sống cuộc đời nhạt hèn. Đừng bao giờ khuyên tôi phải thành công như em. Sống lập lờ, sống mơ hờ, tiến thân trên những cơ hội là những thứ tôi chưa quen. One morning in April, I opened up the newspaper and I found out I was rejected from the ballot. The published list of the candidates didn't include my name.
been erased. I was afraid of losing hope, afraid that the government would silence me. I read an article about President Obama coming to Vietnam, and I thought, that's it! President Obama, I want to meet you when you come to Vietnam in May. Please make time to meet me and other civil society leaders. We need to talk to you. My video went viral, and I received an invitation from the US Embassy. My crazy plan had worked. But now, the police were following me 24/7. In Vietnam, among people old enough to work, 1 in 6 are either police officers or working for the police. I couldn't sleep. All night long, I kept imagining my arrest. When the sun rose, I took a taxi to the US Embassy. After many checkpoints, I was clear. They brought me to a conference room, and there he was! We have a very popular artist here who is speaking out on behalf of freedom of speech and expression and artists throughout Vietnam. I was so excited sitting next to handsome, powerful President Obama. I told him, if you want to be our hero, you should use your leverage to release all the political prisoners. He looks at me with his sad face and said, "Water, where's thou the rock? Just be patient." Next to President Obama's historic visit to Vietnam, for so long a bitter enemy of America. The president with smiles and a handshake for the Vietnamese president amid a new move between the two countries. And there was this unexpected moment today, dinner with American celebrity chef Anthony Bourdain. ABC's Bob Woodruff tonight with how that meal came together and word of a new arms deal and the sale of American planes now to Vietnam. Before you came, I dreamed of you. You with your power to make wrongs right. For you, I put myself on the line. For you, I was prepared to do time. Honor our ghosts and demons, serpents, snakes, and deadly creatures wanna catch me, kill me, burn me. You once were the half of my life. You once were the half of my life. I saw your halo shining bright. Then you gave me some advice. Just be patient. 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 Just be patient.
Just be fucking patient! You once were the hope of my life. Now I'm hopeless. After Obama left, I realized we can't depend on foreign heroes to save us. That's a colonial mentality. We have to fight for ourselves. After all, last time America helped us, 3 million people were killed, and the survivors still suffer from Agent Orange to this day. I moved to Hanoi and formed my Khoi and the Dissident. We organized secret shows in our studio. Our first album is focused on freedom, politics, and human rights. Nói lên tiếng lòng ta, nhận thức kia xóa tan những hoài nghi. Hãy bước ra khỏi đây ai kia, ta có quyền bước ra u mê kia. Sau bao nhiêu năm im lặng. But while we were recording, 40 police officers raided our studio, threatened us and our family members. We had to stop playing. But I was not ready to stop fighting. I want to show the world that there is no freedom of expression in Vietnam. So when I heard Agent Orange was coming back to Vietnam, I made a plan. There is a beautiful saying in Vietnam, "Peace on you." It's a sign of respect and welcome. So when Trump arrived in Hanoi, I went out to welcome him. This time, I really kicked a hornet's nest. I knew it would be backlash, but it came from both sides. Activists I admired supported Trump because of his attitude towards China. The people I didn't admire were against me too. They hated the idea of a woman being rude to a powerful man. They called me a traitor, a whore, a bitch. Cho dù chúng tôi là ca sĩ, cho dù chúng tôi là bác sĩ, cho dù chúng tôi là cu ly, cho dù chúng tôi là nghệ sĩ, cho dù chúng tôi là thi sĩ, cho dù chúng tôi là hoàng phi, thì cũng vẫn bị chửi là đồ đĩ. Cho dù chúng tôi bán bánh mì, kể cả mấy mợ nằm trong bộ chính trị, kể cả các vị được gọi là tiến sĩ, thậm chí các bà gọi là liệt sĩ, thì cũng vẫn bị chửi là đồ đĩ. Mỗi khi chúng tôi có làm gì trái ý, ngay cả khi chúng tôi nói gì đó phi lý, hay là lúc mặt mũi chúng tôi bí xị, kể cả chúng ta chẳng là gì. Chúng tôi
my friends abandoned me. The police were chasing me around Hanoi. I had nowhere to go. I thought maybe I'm a bad activist. Instead of building a movement, I just piss people off. Maybe they were right. All I know is how to sing. I should just focus on my music. But no matter how hard I tried, no music came out of me, not a single note. Rồi tôi nhận ra tiếng nói từ bầy súc vật mà hành vi của những con người tổ quốc chúng ta vĩnh viễn không được tự ruồng bỏ bởi suy nghĩ hẹp hòi của chúng ta. Thế giới cùng cất lên bằng bước chân mòn với một niềm tin ở dưới cát. Tôi chiêm bao thấy đứa con sắp lọt lòng của tôi nhắn cười. Tổ quốc ta như một con mèo, tiếng chào đời con gọi. In that darkness, I received an email saying that I was awarded the Václav Havel Human Rights Prize. But of course, back in Vietnam, the news about my prize was censored. From Vietnam has won an International Human Rights Award in Norway for using her fame to battle for democracy. The screen says, "This content is not appropriate. We will come back in a few minutes.
Thank you for your patience. With the push of a button, they erased me. I had seen many activists forced into hiding after receiving prizes like this. My poet friend has not been allowed to travel for the last 10 years. What should I do? Where can I go? Buổi sáng thức dậy bước ra đường, mơ tưởng đi uống ly cà phê, bỗng nhiên đầu mi đập vào bức tường, bức tường vô hình. Mẹ kiếp buổi trưa ngồi máy tính bấm con chuột, màn hình chói lóa và đầu bỗng nhiên mì lại thấy bức tường vô hình. Những dòng sông thông tin thù hận bị cào lông chân trụi rồi, chẳng khác gì trong lò mổ người ta cào sạch lông bò thôi. Buổi chiều ngồi trong công sở, huyền thuyên bỗng đầu mi lại va vào một bức tường vô hình. Nửa đêm quần áo bỏ thun mò vào phòng trọ, ôm người tình 8X trong vòng tay tắm gội dục tình. Bỗng đầu mi lại đập vào một bức tường vô Flying back from Oslo, where I received my prize, I looked out my window at the limitless sky. Please fasten your seatbelt. We are landing in a few minutes. I pick up my guitar, walk out of the airplane, head toward immigration. I give my passport to the officer. He looks at my face and put my passport into the scan machine. Beep, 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 beep. 4 policemen move quickly in my direction. I just have enough time to text one word to my team. Detain. Cô không được sử dụng điện thoại ở đây. Đi theo chúng tôi làm việc. They grab my phone and I follow them into a windowless room. Mời cô ngồi chờ ở đây. The air was cool and still. My heart skipped a beat and then beat faster and faster. They start asking me questions.
con người ngộm lố nhố, đập bàn ra oai đến là khổ, mang tiếng là đội chống khủng bố mà toàn hỏi những câu hỏi thật vô bổ. Sao lâu rồi không thấy cô xuất hiện trên tivi đồ, cũng không thấy cô xuất hiện trên báo chí như ngày xưa đồ. Cô viết bài hát này để làm chi? Những lời thơ này với động cơ gì? Những con số này chắc chắn là có ý đồ, chắc chắn là có ý đồ, chắc chắn là có ý đồ. Tại sao xin ông cho chúng tôi được đưa tiền cho ông để ông cho chúng tôi được làm việc đồ? Tại sao những kẻ nghĩ ra trại phục hồi nhân phẩm mới cần vào trong đó ngồi đồ? Tại sao sau những đợt thanh trừng phạt còn lại một lũ ăn hại đồ? Trả lời ai, nhận tiền ai, quan hệ tình dục với những ai, có phải cô biết người tên Mai dính líu thế nào với Ngọc Đại? Sao bảo cô không muốn có tai, thấy thằng chồng cô cũng đẹp trai, sao không làm đại đứa con lai? Những câu nói đó cứ lặp đi lặp lại, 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 lặp đi lặp lại. Mình là Mai Khôi. Mình là một nghệ sĩ sống xa quê hương. Mình rất nhớ cha mẹ của mình. Nhớ các bạn thân. Mình rất nhớ tô canh chua cá me nấu mỗi ngày. I think about Vietnam every day. Many people are waiting for a hero to save them, but it's not just Vietnam. I see the same thing here. People want a hero who lead them to the promised land. But neither Uncle Ho or Uncle Hope are going to save us. No one changes the world on their own. That's a lie invented by the powerful to keep us powerless. As Howard Zinn said, we don't have to engage in grand heroic actions to participate in process of change. It is the countless small actions from unknown people that lead to the great moments that enter the historical record. We should all be activists, even if it means being a bad activist like me.